Minh Vương, Dị giáo chủ, lấy mạng chúng nó, phá hủy thi thể Hạo Thiên Thần Vương, bảo vệ linh cữu Hạo Thiên Thần Vương. Đợi ta hủy thi thể Hạo Thiên Thần Vương của các ngươi xong, sau này Hoa Quốc các ngươi sẽ không còn thần vương kế thừa nữa. Trận chiến lớn thật. Mạc Thiên Phương, Hạo Thiên Thần Vương, ngay cả người của Minh Phủ cũng bị kinh động. Nếu ta không giả ngỏm thì làm sao các ngươi dám tới? Thần Vương đại nhân, tù nhân chiến thần cốc làm phản, san bằng chiến thần cốc cho ta. Kẻ nào xâm phạm chiến thần cốc, ngỏm. Mạc Thiên Phương, ta không tin ngươi bị 6 tên chiến tướng tấn công mà còn sống được. Ngỏm đi, để ta xử lý các ngươi, lũ mù mắt. Đường Long, ngươi dám phản ta, tiếc là 100 triệu đô. Hoa hồng huyền thủ, bẩm báo thần vương, tù nhân vượt ngục đều đã bắt về. Chiến tướng Huyền Vũ tự trận, hãy chọn người mới tái thiết chiến thần quốc. Chu Tử Hưng, ngươi đẩy ta từ thiên đường xuống địa ngục. Chu Tử Hưng, 3 năm trước không ngờ ta Mạc Thiên Phương lại có thể trở về nhỉ. Đến lúc tính sổ món nợ giữa chúng ta rồi. Mạc Thiên Phương, còn dám tranh danh hiệu Lâm thị đệ nhất thiếu gia với ta, ngươi có biết chữ ngỏm viết như thế nào không? Đã nói là cạnh tranh công bằng rồi mà, ngươi lại chơi bẩn sau lưng ta. Công bằng? Ngươi nằm mơ giữa ban ngày, gân tay gân chân của ngươi đều bị ta cắt đứt rồi. Ngươi hãy nhìn mạc da của các ngươi, bị ta san bằng. Cố mà bỏ đi, nếu ngươi mà bỏ về nhà trước ta, nói không chừng ta sẽ tha cho mạc da các ngươi. Nhất định phải quay về tìm người tông ngỏm hắn. Long Thần, thần vương đời thứ 38 của Hạo Thiên Thần Ngục, bỗng gặp biến cố. Thân Tản Chỉ Kiên, ngươi chính là truyền nhân y bát của thần vương ta. Hắn muốn truyền thụ thần vương truyền thừa, mau ngăn hắn lại. Tiểu tử, trong cơ thể ngươi đã được truyền thụ công lực tu luyện Hạo Thiên Thần Vương nhiều năm của ta, nhìn khắp thiên hạ không còn đối thủ. Ta vốn là Hạo Thiên Thần Vương, chỉ vì bị phản đồ tập kích, đại hạn đã đến. Bây giờ ta muốn ngươi trở về chiến thần cốc, thay Hoa Quốc bồi dưỡng võ lực cấp chiến thần mới, tru sát phản đồ, bảo vệ Hoa Quốc an bình. Dạ sư phụ. Sư phụ. Tập kích sư phụ ta, người đáng lẽ phải bị xử tử ngay lập tức. Bắc vực. Dạ, lấy mạng hắn. Ngươi chính là tân chiến thần của Bắc Phương chiến khu.
Từ hôm nay trở đi, các ngươi hãy chia nhau đến 4 đại chiến khu của Hoa Quốc, bảo vệ Hoa Quốc an bình, tuân theo thần vương hiệu lệnh. Tứ đại chiến thần. Bẩm báo thần vương, có gián điệp dị quốc đang dòng nó chiến thần cốc chúng ta. Lũ dị quốc lòng lang dạ sói, lấy mạng. Thần vương đại nhân, thần sách bộ vừa nhận được thông tin mật mã từ Long Thị gửi đến. Mạc Gia đang gặp nguy hiểm, kẻ nào dám động đến Mạc Gia thì ngỏm. Vân Lộ, nhị tiểu thư Long Thị Vân Gia. Vân Lộ, khách khứa đều đã đến đông đủ rồi. Ta dù sao cũng đã có hôn ước với Mạc Thiên Phương. Tuy rằng hiện giờ hắn sống ngỏm chưa rõ, lỡ như hắn trở về, ta biết ăn nói thế nào với hắn đây. Tên phế vật này tuyệt đối sẽ không còn mặt mũi quay lại Long Thị nữa. Cho dù hắn có trở về, cùng lắm thì ta lại tiêu diệt hắn một lần nữa thôi. Chẳng lẽ ngươi lại muốn gả cho một tên phế vật còn hơn là gả cho ta sao? Đứng lại, Vân Lộ, ra đây cho ta. Vân Lộ, ta không nhìn nhầm chứ? Đây chẳng phải là tên thiếu gia bị Mạc Gia vứt bỏ 5 năm trước đó sao? Sao thế, ngươi đến đây tham dự hôn lễ của ta và Vân Lộ sao? Ta không nhớ là đã mời một tên phế vật như ngươi. Vân Lộ, tại sao lại muốn gả cho hắn? Mạc Thiên Phương, ta đợi ngươi 5 năm rồi. Nếu ta không gả cho Chu công tử, chẳng lẽ ta phải đợi ngươi đến già sao? Mạc đại thiếu gia, ngươi nói xem, ngươi ngỏm ở ngoài là được rồi. Khi chúng ta nhớ ngươi, ít ra cũng có thể nhớ lại dáng vẻ oai phong năm xưa của ngươi. Mau nhìn lại ngươi bây giờ, rồi nhìn lại Mạc Gia nhà ngươi xem, ngươi xứng với Vân Lộ sao? Chu Tử Hưng, ta có xứng với Vân Lộ hay không còn chưa đến lượt ngươi lên tiếng. Vân Lộ, bây giờ ta đã trở lại, hy vọng ngươi có thể cho ta một lời giải thích. Mạc Thiên Phương. Vân Đỉnh Thiên, gia chủ Vân Gia, ngươi có tư cách gì mà đòi Vân Gia chúng ta giải thích? Năm đó, ngươi dùng sản nghiệp của Mạc Gia liều mạng tranh giành với Chu công tử danh hiệu thiếu gia số 1 Long Thị. Ngay cả Vân Gia chúng ta cũng phải gánh chịu tổn thất rất lớn. Chúng ta còn chưa tính sổ với ngươi. Bây giờ lập tức cút ra ngoài cho ta, đừng làm phiền hôn lễ của con gái ta và Chu công tử. Ta trở lại Long Thị chính là để trấn hưng Mạc Gia. Chỉ cần ta không đồng ý, hai người bọn họ sẽ không thể kết hôn. Khẩu khí thật ngông cuồng, ta thật không dám tin. Những lời này lại từ miệng tên phế vật nói ra. Ngươi cũng nên tìm hiểu xem, ở Long Thị này ai dám đắc tội với Chu Tử Hưng ta. Năm đó ta chưa từng nói là ngươi dùng thủ đoạn hèn hạ ám hại ta, ta mới bất đắc không rời khỏi Long Thị. Vân Lộ, ngươi nhìn Chu Tử Hưng, kẻ này tâm đoạn độc ác, khẩu mật phúc kiếm, hắn nhìn chúng ngươi hoàn toàn là nhìn chúng Vân Gia sản nghiệp, tuyệt đối không phải chân tâm yêu ngươi. Ngươi cùng hắn sẽ không có được hạnh phúc. Mạc Thiên Phương, ta không cho phép ngươi vu khống Chu công tử. Ngươi biết thúc thúc của Chu công tử hiện tại là địa vị gì không? Thúc thúc của hắn hiện tại là Long Thị thị thủ đại nhân. Hắn làm sao có thể như ngươi nói như vậy? Thằng nhãi danh, mau cút cho ta, chúng ta không hoan nghênh ngươi. Mạc đại thiếu mấy năm nay ở bên ngoài lưu lạc, chịu không ít khổ, vất vả lắm mới trở về Long Thị. Ngươi cứ để hắn nói cho sướng miệng thôi, đúng không? Thế này đi, gói đồ ăn thừa lại, đừng để hắn đói. Chu Tử Hưng, những năm nay ngươi dựa vào thế lực của thúc thúc ngươi làm những chuyện bất pháp, nếu đều phơi bày ra, hai người thúc cháu các ngươi e là đến chỗ khóc cũng không có. Mạc Thiên Phương, ta nể mặt ngươi lắm rồi. Ngươi nếu được coi đòi tiên, không biết xấu hổ thì đừng trách ta không để tình xưa nghĩa cũ. Cút đi. Mạc Thiên Phương, ta thấy gân tay gân chân ngươi đều mọc lại rồi phải không? Dám ra tay. Được, ta sẽ cho ngươi ôn lại cảnh tượng năm xưa, đến góp vui cho hôn lễ của ta, một chút náo nhiệt đi. Người đâu? Đánh gãy chân hắn cho ta. Chính là ta đánh gãy chân ngươi, để góp vui cho ta trở về Long Thị, một chút náo nhiệt đi. Là ai dám ở hôn lễ nhà họ Chu ta đánh người vậy? Chu Trọng Phàm, Long Thị thị thủ, chán sống rồi sao? Thúc thúc, hắn chính là tên bị Mạc Gia vứt bỏ, ở bên ngoài lưu lạc mấy năm, thế mà không biết ai mới là đại vương Long Thị. Ngươi mau sai người bắt hắn lại, đánh gãy hết xương cốt toàn thân hắn cho ta, để giải mối hận trong lòng ta.
Người trẻ tuổi, người chính là tên bị Mạc gia vứt bỏ năm xưa. Bị Mạc gia vứt bỏ. Lão già, người chính là tân nhiệm Long thị thị thủ. Người trẻ tuổi, hôm nay là ngày đại hỷ của Chu gia ta. Ta không muốn động thủ. Mau quỳ xuống cho cháu ta. Khấu đầu 10 cái. Sau đó lập tức cút khỏi đây. Ta có thể tha cho ngươi một mạng. Thúc thúc, quá hời cho hắn rồi. Chu công tử, xem như nể mặt ta từng có hồn ước cùng hắn, người bỏ qua đi. Bỏ qua? Hắn tính là cái thá gì? Dám đánh ta? Nếu ngươi còn vương vấn với hắn, dư tình chưa dứt. Ngươi cút qua đó cho ta, cùng nhau khấu đầu cho ta. Lộ Lộ, ngươi bây giờ là người của Chu công tử. Mạc gia tên phế vật này chẳng liên quan gì đến ngươi. Ngươi đừng vì hắn mà đắc tội với Chu công tử. Lão phu lại cho ngươi cơ hội cuối cùng. Ngươi nên nắm chắc lấy. Lão già, ta cũng cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Kêu tên cháu phế vật của ngươi cũng lại đây khấu đầu cho ta 10 cái. Ta liền tha cho Chu gia các ngươi. Nếu không một cú điện thoại của ta, cái chức thị trưởng này của ngươi lập tức sẽ hóa thành tù nhân. Hỗn xược. Không biết, kẻ ngạo mạn. Bắt hắn lại cho ta. Giam vào Thiên Lao Long thị, cả đời không được thả ra. Chuyện Thiên Lao của chúng ta, Long Tiểu Vân ngục trưởng Thiên Lao, khi nào lại do ngươi quyết định rồi. Long Tiểu Vân, ta là thị trưởng, ngươi chỉ là một ngục trưởng. Ta ra một tên tội phạm, còn cần ngươi đồng ý sao? Người khác sợ cái chức thị trưởng này, nhưng ta, Long Tiểu Vân, không sợ. Thiên Lao chúng ta thuộc hệ thống quân đội, thị chính các ngươi còn quản không tới. Hơn nữa, Mạc tiên sinh không phải người mà ngươi muốn động là có thể động được. Long Tiểu Vân, nếu ngươi đến làm khách thì qua một bên ngồi đi. Chuyện ở đây còn chưa tới lượt ngươi nhúng tay vào. Mạc tiên sinh là cố nhân của Long gia ta, chuyện của huynh ấy ta quản rồi. Mạc tiên sinh, tôi là Long Tiểu Vân của Long gia. Long tiểu thư, mấy tên nhã nhép này ta có thể xử lý. Tên phế vật này tưởng rằng học được ở bên ngoài vài ngày công phu là có thể ngông cuồng sao? Đây là Long thị, không phải nơi ngươi làm càn. Cho dù Long Tiểu Vân bảo vệ ngươi thì đã sao? Cô ta chỉ là một ngục trưởng, cô ta chưa có tư cách nhúng tay vào chuyện của Chu gia. Chuyện của Chu gia các ngươi ta mới lời quản, nhưng bất lợi cho Mạc tiên sinh chính là sỉ nhục 2000 thủ vệ của Thiên Lao ta. Thị chính các ngươi có người, chẳng lẽ Thiên Lao ta lại không có người sao? Mạc tiên sinh, ta quản chắc rồi. Nếu ngươi không mù nên thấy được, chính là tên tiểu tử này hạ thủ đánh cháu ta trước, quấy rối hôn lễ của cháu ta. Cho dù có kiện lên đến trước mặt thủ tướng đại nhân cũng là không có lý. Nếu Long Tiểu Vân ta nói theo lý lẽ thì sẽ không quản lý 8000 tử tù Thiên Lao rồi. Bớt nói nhảm, cứ xông lên đi. Long Tiểu Vân, ngươi còn chưa biết sao? Ta từng được chỉ điểm của Bắc vực chiến thần, hiện nay là thực lực của chiến tướng nhị cấp. Ngươi lấy gì để đấu với ta? Long tiểu thư, chuyện của chính mình tự mình giải quyết, không thể để ngươi rơi vào nguy hiểm. Yên tâm, chỉ là một chiến tướng nhị cấp, ta căn bản không để vào mắt. Long Tiểu Vân, sự nhẫn nại của ta là có giới hạn. Bắt bọn chúng lại cho ta, ta xem ai dám. Thủ tướng đại nhân đến. Thủ tướng Long thị tham kiến thủ tướng đại nhân. Các ngươi đang làm gì vậy? Chu Trọng Phàm, Long Tiểu Vân, các ngươi cũng coi như là nhân vật có máu mặt ở Long thị, sao lại cư xử như đám du côn đầu đường đánh nhau ở đây? Thủ tướng đại nhân, tên Mạc gia này, Mạc Thiên Phương, vô cớ phá hoại hôn lễ của cháu ta. Long Tiểu Vân không hỏi đầu đuôi câu chuyện, cứ nhất định banh vực hắn. Long Tiểu Vân, hắn nói là sự thật, ta không quan tâm hắn nói gì. Ta vẫn là câu nói đó, hôm nay chúng ta bảo vệ chắc Mạc tiên sinh rồi. Xem ra Chu Trọng Phàm nói sự thật rồi. Mạc Thiên Phương, người phá hoại hôn lễ của người khác trước, còn không mau xin lỗi Chu gia. Ta lấy thân phận thủ tướng bảo đảm ngươi bình an rời khỏi Long thị.
Ngươi chính là tân nhiệm thủ tướng. Chưa tìm hiểu rõ chân tướng sự việc, đã vội vàng đưa ra kết luận ngươi là tráng cái ghế thủ tướng của ngươi ngồi quá vững rồi sao? Hỗn xược! Chỉ bằng câu nói này của ngươi, ta có thể kết án tử hình ngươi. Thủ tướng đại nhân, cho ta một cơ hội để ta tự tay xử lý tên phế vật này. Mạc Thiên Phương, nhận lấy cái ngỏng đi. Muốn vô lễ với Mạc tiên sinh thì phải bước qua xác của Long Tiểu Vân. Mạc Thiên Phương, ngươi chỉ biết trốn sau lưng đàn bà thôi sao? Chỉ bằng cái gan của ngươi cũng xứng xuất hiện ở Long Thị, cũng xứng tranh Vân Lộ với ta sao? Nếu là ân oán của hai người thì để hai người tự giải quyết là tốt nhất. Long Tiểu Vân còn cố tình gây sự, cũng đủ để ta đến trước mặt Hạo Thiên Thần Vương tố cáo ngươi. Long tiểu thư xin tránh ra, để ta lĩnh giáo thực lực của nhị cấp chiến tướng này. 5 năm trước, ngươi cũng nói như vậy. Kết quả là gì? Bị ta phế gân tay gân chân, ném xuống cống thối. Bây giờ cũng vậy thôi. Ta sẽ đánh ngươi thành một tên phế vật, để ngươi nằm bẹp dưới đất. Nhìn ta thành thân với Vân Lộ, chán sống. Này cũng khá đấy. Xem ra sau khi tay chân ngươi lành lặn, bản năng chạy trốn lại học được kha khá. Yếu quá. Ta phải thay Bắc Vực dạy dỗ ngươi. Ngươi dám ăn nói ngông cuồng. Cùng lên cho ta. Lấy mạng hắn, lấy mạng. Ai dám? Không được đánh nhau. Các ngươi ngay cả lời ta cũng không nghe sao? Chu tước đại nhân giá lâm. Này sao lại đến đây? Hạo Thiên Thần Vương có lệnh, gần đây gián điệp dị quốc hoạt động rầm rộ. Các giới Long Thị nghiêm cấm nội bộ đấu tranh, kẻ trái lệnh chém. Chu tước đại nhân, đều là tên phế vật Mạc gia này khiêu khích trước. Không phải chúng ta muốn tranh chấp. Bản chiến thần bất kể nguyên nhân thế nào, ở đây tranh đấu chính là bất kính với Hạo Thiên Thần Vương. Chủ tước chiến thần, ta từng được Bắc Vực chiến thần chỉ điểm. Nói ra thì coi như là sư điệt của ngài. Chính là tên bị Mạc gia vứt bỏ này dám ức hiếp ta. Hắn đây là bất kính với Bắc Vực chiến thần, cũng coi như là bất kính với ngài. Vậy sao? Đồ hỗn xược! Sư phụ ngươi dạy ngươi một thân công phu là để ngươi ức hiếp người khác sao? Thân phận nhị cấp chiến tướng của ngươi từ nay không còn nữa. Nếu Bắc Vực không phục, bảo hắn đến tìm ta. Còn dám kết thân với ta, thật sự là không biết chữ hỏng viết như thế nào. Chu tước đại nhân, theo ý ngài, chuyện hôm nay nên xử lý thế nào? Hoa quốc không có luật pháp sao? Chuyện này còn cần ta phải nhọc lòng sao? Chức thủ tướng của ngươi thật sự không muốn ngồi nữa sao? Mạc Thiên Phương tự ý xông vào hôn lễ, tình có thể tha thứ. Hôn ước Mạc gia và Vân gia bất đắc dĩ phải hủy bỏ. Thủ tướng đại nhân, chẳng lẽ cứ thế mà thả Mạc Thiên Phương sao? Ta đã nói tình có thể tha thứ, chẳng lẽ ngươi không hiểu ý ta sao? Ta không phục. Chu tước đại nhân, ngươi rõ ràng là thiên vị Long Tiểu Vân, thiên vị Mạc Thiên Phương. Ngươi, ta muốn đến chỗ Hạo Thiên Thần Vương tố cáo ngươi. Ta chính là thiên vị. Ngươi làm được gì ta? Ngươi muốn động thủ với ta sao? Long Tiểu Vân là người trong hệ thống quân đội của ta. Cho dù cô ta có sai, cũng không đến lượt các ngươi chỉ trích. Long Tiểu Vân lập tức quay về Thiên Lao, trở về cương vị của ngươi. Chuyện của ngươi ta sẽ tính sổ sau. Vâng. Mạc tiên sinh, chúng ta đi thôi. Ta còn có việc cần xử lý. Vân Lộ, ta hỏi nàng lần cuối, nàng có thật sự muốn hủy hôn ước với ta và đến với Chu Tử Hưng không? Ta, Chu Trọng Phàm, cháu trai của ngươi dám cướp đoạt vị hôn thê của người khác. Thủ tướng đại nhân, không phải như ngài nghĩ đâu. Thủ tướng đại nhân, chúng ta đều tưởng Mạc Thiên Phương đã ngỏm. Câm miệng. Mạc Thiên Phương đã trở về rồi. Hôn ước giữa Mạc gia và Vân gia
đương nhiên vẫn còn hiệu lực. Chu Tử Hưng, mau xin lỗi Mạc tiên sinh. Mạc thiếu, xin lỗi. Vân Lộ, lần này ta trở về, ta sẽ không để nàng thất vọng. Biết trước có thể trở về Long Thị, năm đó ta nên lấy mạng hắn. Tên khốn kiếp, ngươi dám bảo ta xin lỗi tên phế vật đó? Chu Tử Hưng, ta là thủ tướng Hoa Quốc, không phải hạ nhân nhà họ Chu các ngươi. Ngươi nói chuyện tôn trọng một chút cho ta. Nếu không phải nhà họ Chu chúng ta bỏ tiền nâng đỡ ngươi, ngươi làm được thủ tướng sao? Ngay cả một chiến sĩ cấp 1 cũng không xử lý được. Tiền của ta đem cho cờ hó ăn rồi. Câm miệng. Thủ tướng đại nhân, chúng ta đều là người cùng thuyền. Đừng nói những lời tức giận đó nữa. Điều tra đến đâu rồi? Chủ tước chiến thần đó chỉ là tình cờ đi ngang qua Long Thị, trùng hợp gặp phải mà thôi. Ta đã nói rồi mà. Hắn, một tên phế vật Mạc gia, lại có người cấp bậc chiến thần chống lưng. Nếu đã vậy, ta có thể yên tâm đối phó với hắn rồi. Chỉ cần ngươi không động đến người của quân đội, Long Thị muốn làm gì thì làm. Mạc Thiên Phương, ngươi dám làm nhục ta như vậy, ngươi cứ chờ ngỏm đi. Mạc Thiên Phương, ngươi vừa về Long Thị liền đi đắc tội Chu thị thủ, ngươi còn thấy gây phiền phức chưa đủ nhiều sao? Vân bá phụ, ta lần này trở về là để bàn bạc chuyện hôn sự với Vân Lộ, không phải đến để nghe ngươi giáo huấn. Ngươi còn mặt mũi mà nói. Ngươi bây giờ hoàn toàn không xứng với con gái ta. Mạc Thiên Phương, ngươi cũng không soi gương. Vân Tuyết, đại tiểu thư Vân gia, xem bản thân bây giờ ra cái thể thống gì. Hoa Quốc ta lấy võ lập quốc, ngươi bây giờ ngay cả sơ cấp chiến thần cũng không bằng. Người ta là Chu công tử, đã sớm là tam cấp chiến thần, ngươi chỉ xứng làm con cờ hó của Chu công tử. Chu Tử Hưng hắn căn bản không phải thứ tốt lành gì. Vân Lộ ở cùng hắn có thể hạnh phúc sao? Còn mặt mũi nói người khác. Nhìn lại bản thân ngươi xem, đã bị đuổi khỏi Mạc gia rồi. Một con cờ hó mất nhà, lấy gì cho Vân Lộ hạnh phúc? Mạc Thiên Phương, nếu ngươi còn là một thằng đàn ông thì nên chủ động chấm dứt hôn ước với muội muội ta, chứ không phải dựa vào hôn ước này. Ở Vân gia ta là một tên phế vật, còn không bằng con cờ hó ở rể. Tỷ tỷ, muội không cho tỷ nói huynh ấy như vậy. Ba, Mạc gia từng có ơn với Vân gia chúng ta, bây giờ huynh ấy đã trở về, chúng ta đương nhiên phải tuân thủ hôn ước. Ngươi ngốc sao? Nếu lúc ở tiệc cưới ngươi cứng rắn một chút thì còn nhiều chuyện phiền phức thế này sao? Lão gia, mấy đối tác hợp tác của chúng ta vừa đồng loạt tuyên bố hủy bỏ hợp tác với chúng ta. Mạc Thiên Phương, ngươi là đồ sao chổi, không phải chỉ là vài đối tác sao? Chút tổn thất nhỏ, qua vài ngày ta kiếm lại cho các ngươi không phải được rồi sao? Chỉ bằng ngươi ngay cả sản nghiệp Mạc gia cũng không giữ được, ngươi lấy gì kiếm tiền cho Vân gia? Muội thấy chưa? Mấy nhà hợp tác đó đều là vì quan hệ giữa Chu công tử và ngươi mới hợp tác với chúng ta. Tên phế vật Mạc gia này xuất hiện, hắn chỉ khiến Vân gia chúng ta từ nhất lưu gia tộc Long Thị tụt xuống tam lưu gia tộc thôi. Dựa vào việc bán con gái mình, số tiền đổi được, mọi người cũng yên tâm dùng rồi. Ngươi, Thiên Phương, ta không cho phép ngươi nói Vân gia như vậy. Nếu lúc trước không phải ngươi đột nhiên sống ngỏm không rõ, chúng ta và Chu gia cũng sẽ không phát triển đến mức độ như bây giờ. Muội, Chu công tử đối với muội tình cảm sâu đậm, muội đi xin hắn, dù cho là làm thiếp cho hắn, cũng phải bảo vệ sản nghiệp của Vân gia chúng ta. Nếu không Vân gia ở Long Thị e rằng địa vị khó giữ được. Ngươi dám đánh ta, đánh chính là ngươi. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần ta còn ở đây, ta sẽ không thể nào để bất kỳ kẻ nào sỉ nhục người của ta. Cha thấy chưa? Hắn một thân phế vật ở rể, không có đồng nào, hắn lại dám đánh ta. Đồ hỗn xược, ta không quản ngươi ở bên ngoài là địa vị gì, ở Vân gia ngươi chính là kẻ ở rể. Ở đây không có phần ngươi ngông cuồng. Quản gia, tìm người lôi hắn ra ngoài cho ta. Xử theo gia pháp. Vâng.
Thiên Phương, còn không mau xin lỗi tỷ tỷ ta. Chẳng lẽ thật sự muốn bị xử theo gia pháp sao? Chỉ với câu nói vừa rồi của hắn, coi như đã hời cho hắn rồi. Điên rồi. Cha, trời muốn sập rồi. Thiên Phương, có bản lĩnh thì đánh cả lão tử luôn đi. Người ta bảo ngươi gọi đâu? Lão gia, Thiên Lao Điển ngục trưởng Long Tiểu Vân đến thăm. Vân gia chúng ta và Thiên Lao xưa nay không qua lại. Long Tiểu Vân đến làm gì? Đến xem trò cười của Vân gia ta sao? Vân gia gia chủ nóng giận như vậy là không hoan nghênh Long Tiểu Vân ta sao? Ngươi nói đúng rồi đấy. Vân gia chúng ta chính là không hoan nghênh ngươi. Vừa rồi ta ở cửa nghe thấy cái gì mà đánh với lấy mạng. Là chuyện gì vậy? Long Tiểu Vân, đây là Vân gia, không phải Thiên Lao của các ngươi. Chuyện nhà Vân gia chúng ta còn chưa đến lượt ngươi chỉ tay múa chân. Vân gia các ngươi chính là đối đãi với khách hàng như vậy sao? Ý gì? Ta và Mạc tiên sinh là chỗ quen biết cũ. Hắn trở về Long Thị, ta tự nhiên phải tặng một phần quà. Thiên Lao chúng ta có một mảnh đất cần được khai phá, không biết Mạc tiên sinh có hứng thú không? Hắn là một kẻ bị đuổi ra khỏi nhà, có năng lực nhận đất khai phá dự án sao? Vậy sao? Vậy thì tiếc quá. Dự án đó ta chỉ có thể tặng cho người khác. Long tiểu thư, xin chờ một chút, bàn bạc lại. Em rể, ngươi đang gọi ta sao? Ta không phải vừa mới bị cái miệng của ngươi lắm lời bỡn cợt sao? Muội muội. Hắn rất nghe lời muội. Muội nói một câu đi. Thiên Phương, vừa rồi thái độ của cha và tỷ tỷ quả thực có chút quá khích. Có thể giúp nói với Long tiểu thư một câu, dự án này giao cho Vân gia chúng ta làm được không? Long tiểu thư, dù thế nào đi nữa, ta cũng là con rể của Vân gia. Đừng để miếng ngon rơi vào tay kẻ khác. Ngươi xem, cũng tốt. Dù sao ta đã phá đám hôn lễ của Vân Lộ cô nương với Chu Tử Hưng, cũng coi như là ta bồi thường cho Vân gia các ngươi. Hy vọng các ngươi có thể nắm bắt cơ hội này. Đúng rồi, Kim Duyệt Nhi công chúa tối nay sẽ tổ chức yến tiệc. Hy vọng Mạc tiên sinh đến dự đúng giờ. The film was translated and narrated by M Media. Cha, Thiên Phương vừa mới về Long Thị. Tối nay ta dẫn hắn đi ra ngoài xem thử. Muội đang nói gì vậy? Hắn chỉ là một tên phế vật ở rể. Muội thật sự muốn dẫn hắn ra ngoài làm mất mặt Vân gia chúng ta sao? Này, vừa rồi còn giúp nhà các ngươi nhận một đơn hàng lớn đấy. Ngươi không nghe thấy Long tiểu thư nói sao? Đây là cô ta bồi thường cho Vân gia chúng ta. Ngươi chỉ bất quá là cái cớ để người ta bồi thường cho nhà chúng ta thôi. Thật không biết đám người các ngươi đang nghĩ cái gì trong đầu nữa. Kim Duyệt Nhi công chúa là tỷ muội kết nghĩa của ta, nàng ấy nhất định sẽ không chê bai Thiên Phương đâu. Cha, Thiên Phương cũng là người của Vân gia chúng ta, không thể cứ mãi nuôi ở nhà mà không làm gì chứ. Nuôi một tên ở rể cũng chẳng tốn bao nhiêu tiền, không thể để hắn ra ngoài gây họa cho Vân gia chúng ta. Thiên Phương nhất định sẽ không làm vậy. Thiên Phương, người nói đúng không? Nể mặt muội, ta đồng ý. Vân Lộ, người cũng không xem đây là nơi nào. Một tên phế vật như hắn cũng xứng xuất hiện ở đây sao? Chu Tử Hưng lần trước bị đánh vẫn chưa khiến người nhớ đời sao? Lần trước nếu không phải Chu Tước Chiến Thần vừa đúng lúc đi ngang qua, người nghĩ người còn sống đến bây giờ sao? Ta đã nói rồi, khi ta quay về Long Thị chính là ngày tàn của ngươi. Ngươi láo xược Mạc Thiên Phương, Chu công tử là thần đồ của Bắc vực Chiến Thần, chẳng ai dám đối xử với hắn như vậy. Tiểu Tề, hắn bây giờ cũng chỉ còn mỗi cái miệng thôi. Nghĩ lại 5 năm trước, Mạc đại thiếu chúng ta từng khổ sở van xin đó, cầu xin ta đừng thôn tính nhà họ Mạc bọn họ, cầu xin ta tha cho hắn một con đường sống đó. Nghĩ đến bộ dạng đó của Mạc thiếu gia chúng ta liền mềm lòng. Nhưng này Chu Tước Chiến Thần không có ở đây, ta xem ai còn có thể bảo vệ ngươi.
Chu công tử, tất cả đều là lỗi của ta, cầu xin ngài tha cho hắn đi. Ta đã biết, ngươi chính là một tên phế vật chỉ biết trốn sau lưng nữ nhân. Lấy mạng ngươi còn ngại bẩn tay ta. Như vậy đi, ngươi quỳ xuống đất cầu xin ta. Ta động lòng trắc ẩn, nể mặt Vân Lộ, ta sẽ tha cho ngươi, để ngươi sống thêm vài năm. Chu công tử, quả nhiên là công tử đệ nhất thành phố này, tâm thật rộng lượng. Ta đã nói rồi, không muốn ngươi cầu xin hắn. Mạc Thiên Phương, Chu công tử bảo ngươi quỳ xuống, ngươi không nghe thấy sao? Khi ta đang nói, ngươi kêu la cái gì? Mạc Thiên Phương, ở đây là nơi ngoại giao, ngươi lại cuồng vọng như vậy, ngay cả Chu Tước Chiến Thần cũng không bảo vệ được ngươi. Hôm nay đến đây đều là các nhân vật nổi tiếng của Long Thị. Yến tiệc của Kim Duyệt Nhi công chúa, ta nói cho ngươi biết, ta không so đo với tên phế vật như ngươi. Ngươi chỉ cần quỳ xuống, dập đầu 3 cái, ta sẽ coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Gần được rồi, ngươi nói ngược rồi. Hay là đổi ngươi quỳ xuống, dập đầu cho ta một cái, ta còn có thể tha cho ngươi khỏi ngỏm. Thiên Phương, ngươi mau thả người ra. Chu công tử, Thiên Phương lang bạt bên ngoài 5 năm, đầu óc hắn ta vẫn luôn có chút không được nhanh nhạy, mong ngài đại nhân đại lượng, không chấp nhận với hắn. Thiên Phương, mau xin lỗi Chu công tử. Kim Duyệt Nhi ca quốc công chúa. Chu công tử, Vân Lộ tỷ tỷ, hai người đang làm gì ở đây? Đây là yến tiệc ta tổ chức. Hai người ở đây cãi nhau ầm ĩ, cũng quá không nể mặt ta rồi. Duyệt Nhi công chúa, tôi chính là vì nể mặt cô nên mới phải đuổi tên phế vật này ra ngoài. Hắn không phải là người năm đó, không biết tự lượng sức, cạnh tranh với người vị trí công tử đệ nhất Long Thị. Mạc Thiên Phương, nhà họ Mạc sao? Không phải nói hắn ngỏm ở bên ngoài rồi sao? Duyệt Nhi công chúa, tên này lang thang bên ngoài mấy năm, sức sống này còn dai hơn giá nữa. Mạc Thiên Phương, Vân Lộ là chị kết nghĩa của ta, chuyện hôn nhân đại sự của cô ta, ta tất nhiên phải quản. Ngươi không xứng với cô ta. Công chúa, mời đi lối này, đừng chấp nhặt với tên rác rưởi này. Làm chi? Lấy mạng Kim Duyệt Nhi, hai nước bọn họ nhất định sẽ khai chiến. Đây là ngươi tự chuốc lấy khổ, đừng trách ta không bảo vệ ngươi, mau rời khỏi đây. Dám vô lễ với ta, Mạc Thiên Phương, ngươi là cái thá gì? Ngươi dám đụng vào thân thể công chúa? Chu Tử Hưng, công tác an ninh của yến tiệc là do ngươi phụ trách, là một tên rác rưởi. Hai người các ngươi còn không mau quỳ xuống cầu xin, chờ ta ra tay sao? Ta là khách, được Hoa Quốc các ngươi mời đến, chẳng lẽ các ngươi lại đối đãi với khách của mình như vậy sao? Người đâu? Tống cổ tên rác rưởi này ra ngoài. Thiên Phương, ngươi điên rồi sao? Còn không mau xin lỗi Duyệt Nhi muội muội, không phải ta không nể mặt ngươi, kẻ như hắn căn bản không xứng xuất hiện ở nơi này. Nếu hôm nay ta không ra tay, ngươi ngỏm như thế nào cũng không biết đâu. Ngươi láo sự, đừng nghe hắn nói bậy, hắn đang đánh lạc hướng. Công chúa điện hạ, đi thôi. Chu công tử, cứu ta, mau cứu công chúa điện hạ, nhanh. Bây giờ mới nhận ra, muộn rồi. Dám ở địa phận Hoa Quốc ta hành hung, chán sống. Đa tạ yến tiệc của công chúa điện hạ, nếu không chúng ta thật sự khó mà tiếp cận ngươi. Ngươi ngỏm rồi, hai nước các ngươi nhất định sẽ giao chiến. Ta đến bảo vệ công chúa. Tề thiếu vậy mà dễ dàng lấy mạng thích khách, thật sự là thâm tàng bất lộ. Đúng vậy, biết thích khách này khả ái như vậy, ta đã tự mình ra tay rồi, còn chờ gì nữa, kéo ra ngoài.
Khoan đã. Mọi người, an ninh của ta nghiêm ngặt như vậy, sao có thể có thích khách trà trộn vào được? Nhất định là tên bị Mạc gia vứt bỏ này vì muốn lấy lòng Duyệt Nhi công chúa mà dùng khổ nhục kế. Sao lại có thích khách yếu ớt như vậy chứ, đúng không? Người chắc chắn là cùng một bọn với thích khách, ta bắt người lại, tra hỏi sẽ rõ. Phải đó, an ninh nghiêm ngặt như vậy, sao có thể có thích khách? Đúng vậy, xem ra đúng là tên bị Mạc gia vứt bỏ cố ý vu oan cho Chu công tử. Mạc Thiên Phương, ngươi là chịu trói đây, hay là để ta đánh gãy chân ngươi, bắt ngươi lại lần nữa? Dừng tay. Bọn họ có phải thích khách thật không? Bản công chúa tự có chừng mực. Công chúa, đừng để tên phế vật này lừa gạt người. Chu công tử, việc của bản công chúa từ bao giờ đến lượt ngươi quản? Mạc Thiên Phương, ta cho ngươi một cơ hội, ngươi hãy giải thích. Ta không cần thiết phải giải thích với bất kỳ ai. Nếu công chúa muốn biết thì cứ đi hỏi Chu đại thiếu gia. An ninh ở đây không phải do hắn phụ trách sao? Chuyện này còn cần giải thích sao? Ngươi rõ ràng là vì muốn được thăng tiến, vì muốn lấy lòng Duyệt Nhi công chúa mà bày ra khổ nhục kế này. An ninh của ta nghiêm ngặt như vậy, không thể nào có người ngoài trà trộn vào được. Hai thích khách này ngụy trang hoàn hảo như vậy, ngươi làm sao phát hiện ra? Ngươi nói đi, mắt ngươi mù sao? Mắt ta không mù. Duyệt Nhi muội muội, ngươi không tin hắn, còn không tin ta sao? Chúng ta là chị em kết nghĩa mà. Vân Lộ, ngươi vẫn chưa biết con người hắn sao? Tên phế vật này ngay từ đầu đã lợi dụng phụ nữ, hoặc là trốn sau lưng ngươi. Ngươi thử nghĩ xem, từ khi hắn trở về Long Thị, lần nào mà không phải ngươi giúp hắn, đúng không? Ta hiểu rồi. Mạc đại thiếu gia chúng ta 5 năm nay là chuyên đi học cách làm vừa lòng phụ nữ sao, phải không? Thiên Phương, ngươi nói với bọn họ đi, 5 năm này ngươi đã làm gì? Bí mật này của ta không thể nói. Ta thấy ngươi là không dám nói thì đúng hơn. Vân Lộ, hắn nắm được điểm yếu, ngươi sẽ tuân thủ hôn ước, cho nên mới phá hỏng hôn lễ của chúng ta. Còn chuyện ở Thiên Lao nữa, Long Tiểu Vân chính là được tên phế vật này hầu hạ đến mức thoải mái rồi chứ gì. Chu Tử Hưng, ngươi muốn ngỏm xem nào, bị ta nói trúng rồi chứ gì. Long đại điển ngục trưởng chúng ta kích động như vậy, đứng ra bênh vực tên phế vật này. Mạc tiên sinh thân phận tôn quý, sao có thể so sánh với loại công tử bột như ngươi được? Được lắm, hắn thân phận tôn quý, ngươi nói thử xem, hắn ta tôn quý ở chỗ nào? Ngươi không xứng biết. Ta đã sớm nghe nói Long đại điển ngục trưởng chúng ta với tù nhân trong Thiên Lao có gian tình mờ ám. Xem ra Mạc Thiên Phương 5 năm nay cũng là ở trên giường của Long đại điển ngục trưởng mà sống qua ngày, phải không? Thảo nào Long tiểu thư thà đắc tội với Chu gia chúng ta cũng muốn bảo vệ hắn. Long tiểu thư, chuyện ở đây để ta xử lý, ngươi không cần lo. Vâng, theo lời Mạc tiên sinh. Thiên Phương, ngươi và Long tiểu thư rốt cuộc có quan hệ gì? Sau này ngươi sẽ biết. Kim Duyệt Nhi, ta đã nói rồi, ta sẽ không giải thích chân tướng sự việc ở đây cho bất kỳ ai, tự ngươi phán đoán đi. Chư vị, chuyện hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu ai còn cho ta biết có người dám nói lung tung sau lưng ta thì đừng trách ta không khách khí. Có Long đại điển ngục trưởng làm chỗ dựa, giọng điệu này thật khác biệt. Xem ra về nhà vẫn phải hầu hạ cho tốt. Ngươi, trước khi ta công khai thân phận, hai người các ngươi cứ hưởng thụ những giây phút cuối cùng đi. Chúng ta đi. Người đàn ông này cũng thú vị đấy, hỗn xược. Ta đã nói không cho ngươi mang cái tên chỉ giỏi gây chuyện này ra ngoài, ngươi cứ khăng khăng không nghe. Giờ thì hay rồi. Con rể Vân gia chúng ta chỉ biết lấy lòng phụ nữ để sống qua ngày, tiếng xấu đồn xa. Vân gia chúng ta không còn mặt mũi nào nữa. Cha, Thiên Phương không phải người như vậy. Ngươi nói không phải thì không phải chắc.
Ta đã sớm thấy Long tiểu thư kia bỗng dưng bồi thường cho Vân gia chúng ta là không có ý tốt gì rồi. Từ giờ trở đi, hắn chỉ được phép ở trong Vân gia, không được rời đi nửa bước. Nhưng mà ta đã sắp xếp cho hắn làm quản lý ở nhà hàng khách sạn của chúng ta rồi. Ngươi không muốn nghe lời ta nữa sao? Ba, ta chỉ muốn tìm cho hắn một công việc cơ bản để Thiên Phương làm quen trước. Nếu hắn thật sự không có năng lực thì lúc đó tính sau. Cha, không hay rồi. Khách sạn nhà chúng ta bị người ta bỏ độc. Cái gì? Đều tại Mạc Thiên Phương, tên sao chổi này. Cha, cha làm sao vậy? Cha không sao chứ? Lẽ nào không có ai quản? Khách sạn Vân gia các người đầu độc người khác, không ai quản. Lão tử đây muốn đập tiệc. Đập cho ta. Dừng tay. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi chán sống sao? Thiên Phương, buông tay. Coi như người mạng lớn. Thiên Phương, sao ngươi có thể như vậy? Chúng ta buôn bán làm ăn, phải hòa khí sinh tài. Vị tiên sinh này, thật sự xin lỗi. Vừa rồi hắn quá kích động. Xin lỗi, nếu có tác dụng. Huynh đệ của ta còn có thể sống trở về sao? Hiện tại vị khách này có phải bởi vì món ăn của chúng ta mà trúng độc vẫn chưa thể hoàn toàn xác định. Ý ngươi là ta cố ý hại huynh đệ ta để vu oan ngươi sao? Biết ta là ai không? Nhị đương gia của Thanh Long hội. Chỉ bằng câu nói vừa rồi đó, ta có thể khiến khách sạn của các ngươi lập tức đóng cửa. Vậy nếu là ngộ độc thực phẩm, tại sao không lập tức đưa đi bệnh viện? Ngươi hỏi ta, ta còn muốn hỏi các ngươi, khách sạn các ngươi rốt cuộc làm cái thứ gì? Chưa đến 1 phút, ngươi đã tắt thở. Vậy bây giờ ngươi muốn làm thế nào? Chuyển nhượng vô điều kiện Vân gia khách sạn cho Thanh Long hội chúng ta sẽ không truy cứu nữa. Đại đương gia của Thanh Long hội là Kiều Thiên Long sao? Ngươi là thứ gì? Ngươi dám trực tiếp gọi tên đại đương gia của chúng ta? Ngươi phải nói với Kiều Thiên Long, chuyện này Vân gia 1 đồng cũng không đưa. Hắn nếu không phục, cứ bảo hắn tới tìm Mạc Thiên Phương ta. Xem ra ngươi là không biết điều rồi. Cho hắn xem. Vừa rồi ta đã ghi hình tất cả lại rồi. Ta cho các ngươi 24 giờ. Nếu không đồng ý yêu cầu của ta sẽ đem nó phát tán ra ngoài. Đến lúc đó sẽ không chỉ một khách sạn đâu, cả Vân thị tập đoàn của các ngươi cũng sẽ tiêu đời. Chúng ta đi. Muội muội, ta đã sớm nói rồi, đừng mang cái tên phế vật này tới. Muội cứ nhất quyết mang hắn tới. Bây giờ thì hay rồi, sự việc càng thêm rắc rối. Cha nói đúng, ngươi chính là tai tinh của Vân gia ta. Tỷ tỷ, mau liên hệ tất cả các mối quan hệ hắc đạo của Vân gia ở Long Thành, mau chóng dàn xếp chuyện này. Đi mau. Thiên Phương, ngươi ở bên ngoài học được những thứ gì vậy? Ngươi thật sự làm ta quá thất vọng. Yên tâm đi, không sao đâu. Làm sao ta có thể tin tưởng ngươi? Chuyện này ngươi không cần quản, ta sẽ xử lý tốt. Mạc thiếu, ngươi ở đây sao? Khiến ta phải tìm một hồi. Làm sao vậy? Sao thế Mạc thiếu? Chọc giận Vân Lộ tỷ tỷ ta rồi sao? Trước khi sự việc kết thúc, ngươi cứ ở nhà, không được đi đâu cả. Duyệt Nhi muội muội, ta còn có việc bận, ta không thể tiếp muội được nữa. Lộ, quả nhiên anh hùng, khó qua ải mỹ nhân. Lần trước còn oai phong lẫm liệt, bị Vân Lộ tỷ tỷ ta dạy dỗ một trận, giống như cún con, không nói được gì nữa rồi. Liên quan gì đến ngươi? Ngươi tìm ta làm gì? Đương nhiên là đến cảm tạ ân nhân cứu mạng của ta rồi. Tìm nhầm người rồi. Ân nhân cứu mạng của ngươi không phải là Tề Tạ Long, Tề đại thiếu sao? Ta đâu có mù. Ai cứu ta? Ta tự biết. Ngươi biết cái gì? Đương nhiên là Tề Tạ Long, tên phế vật đó căn bản không có năng lực cứu ta. Người cứu ta trước là người khác. Duyệt Nhi công chúa,
Người không cần phải vội vàng đội mũ ân nhân cứu mạng lên đầu ta như vậy. Ta còn có việc. Ta đi trước. Kim Duyệt Nhi ta ân oán phân minh. Mạc Thiên Phương, ngươi trốn không thoát đâu. Các vị thúc bá, người của Thanh Long hội rõ ràng là đang tống tiền. Sao các vị không thể vì cháu gái nói một câu công bằng chứ? Cháu gái Thanh Long hội mấy năm nay thế lực rất lớn, đúng là hoàng đế ngầm của Long thị. Ai dám chọc vào bọn họ chứ? Công đạo tự tại nhân tâm. Danh tiếng của khách sạn chúng ta Vân gia cũng là nhiều năm tích lũy mà có. Ta không tin không có ai có thể chủ trì công đạo. Ta xem ai dám. Ta còn tưởng là ai, hóa ra là mấy lão già các ngươi. Hôm nay vừa hay anh em chúng ta đều ở đây, có thể giúp ta chủ trì công đạo. Vân tiểu thư, chuyện của Vân gia khách sạn giải quyết thế nào rồi? Vân gia khách sạn chúng ta tuyệt đối sẽ không xảy ra bất kỳ vấn đề gì, sẽ không xảy ra vấn đề gì. Nhưng mà nhân chứng vật chứng đều có đủ. Sao giờ lại không muốn đưa nữa rồi? Được thôi, ta còn có một cách giải quyết khác. Cách gì? Ngươi ngủ với ta một đêm. Chu nhị đương gia, ai nấy đều là nhân vật có máu mặt. Ta cho phép ngươi lên tiếng sao? Kẻ nào còn dám ho he, lão tử cắt lưỡi hắn. Tiểu mỹ nữ, hai lựa chọn này, ngươi chọn cái nào? Lão tử chọn đánh ngươi một trận. Ta cứ tưởng là ai, thì ra là tên phế vật Mạc gia, rể Vân gia. Sao nào, muốn đánh ta sao? E rằng đây không chỉ là chuyện của một tiểu quán. Nào, chụp hình. Ta đã bảo ngươi đừng đến rồi mà, sao ngươi lại chạy đến đây? Mau nghe lời vợ ngươi, mau mau về nhà đi. Nếu không, lát nữa ta và vợ ngươi ân ái mặn nồng, ngươi không chịu nổi đâu. La Chí Thông, ngươi là đến ngỏm cũng không biết mình ngỏm như thế nào. Ngỏm. Ta chỉ biết lát nữa ta với vợ ngươi sẽ được thăng hoa. Vân Lộ muội muội, bây giờ e rằng không chỉ là chuyện của một tiểu quán nữa rồi. Thiên Phương, hay là ngươi đi trước đi, đừng để chuyện rắc rối càng thêm rối ren. Ta đến đây chỉ là để nói hai câu, nói xong ta sẽ đi. Nói, để hắn nói cho ta nghe. Chư vị tiền bối, trong Đại Lao Long thị chúng ta có tiền lệ thả tử tù không, tử tù thiên lao đều là hạng người tội ác tại trời, không thể nào. Thanh Long hội có phải có huynh đệ nào là tử tù thiên lao không? Tên ở rể đáng ghét nhà ngươi đang nói bậy bạ gì thế? Tử tù hay không thì có liên quan gì đến chuyện này? Thiên Phương, ý ngươi là người mất hôm nay là tử tù thiên lao. Mỗi tử tù thiên lao trên cổ tay đều có một mã số xăm, có phải hay không? Đem thi thể lên đây, chúng ta xem thử là biết ngay. Thi thể lão tử đã thiêu rồi. Chẳng lẽ ngươi muốn lão tử từ đống cho cốt tìm mã số xăm cho ngươi sao? La Chí Thông, vẫn chưa kiểm nghiệm thi thể, vẫn chưa điều tra rõ nguyên nhân, sao ngươi có thể hủy vật chứng? Đó là phong tục quê nhà của huynh đệ đó, ta biết làm thế nào. Hôm nay nói nhảm đã đủ rồi. Để Vân gia ngươi chọn là để mặt Vân gia các ngươi. Người đâu, bắt lại cho ta xem thử ai dám. Ta đã biết từ lâu rồi, ngươi chắc chắn sẽ không làm theo. Vì vậy ta đã chuẩn bị từ trước. Người đâu, mang con đàn bà đi cho ta, gân tay gân chân của thằng đàn ông cắt đứt cho ta, dừng tay. Dừng tay. Mạc Thiên Phương là ân nhân cứu mạng của ta xem thử ai dám. Ngươi, một công chúa nước láng giềng, chạy đến quản chuyện của Hoa quốc ta, việc này có phải quản quá rộng rồi hay không? Nếu ta lấy danh nghĩa hoàng thất Ga quốc đầu tư vào khách sạn này thì sao? Có phải là có thể quản rồi không? Muội muội Duyệt Nhi, cảm ơn muội. Người nhà đừng khách sáo. Như vậy, sự việc liên quan đến ngoại giao hai nước,
Tuyệt đối không thể. Không thể. Công chúa Kim Duyệt Nhi, ta còn tưởng rằng ngươi đã là cổ đông ở đây rồi, làm ta giật mình. May mà ngươi vẫn chưa phải. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lên. Lợi hại như vậy, cản được đạn sao? Khách sạn này chúng ta không cần nữa, chúng ta cho ngươi. Muốn sống thì cút hết cho ta. La Chí Thông, nếu bây giờ ngươi quay đầu lại thì vẫn còn kịp, đã không còn kịp nữa rồi. Gọi một cuộc điện thoại được không? Tôi đang ở đại sảnh tiệc Long Thị. Ngươi bây giờ đến đây. Alo, đại ca. Tôi đang ở bên ngoài, có chút việc nhỏ. Sao ngươi biết tôi đang ở tòa nhà Long Thị? Được rồi, biết rồi. Tên khốn kiếp nào, nói cho hắn biết. Thành Long hội sao lại đến đây? Đại ca, là chuyện gì vậy? Đại ca, khách sạn nhà họ Vân bọn họ, thức ăn không sạch sẽ, làm hại một huynh đệ của chúng ta, ngộ độc thực phẩm mà mất. Tôi đến tìm bọn họ nói lý. Không ngờ bọn họ lại ức hiếp người. Đại ca, ngươi nhìn mặt ta này, chính là bị bọn họ đánh đấy. Đồ hỗn láo. Đại ca, ngươi không thể để một người đàn bà và một tên ăn hại ở rể ức hiếp trên đầu Thanh Long hội chúng ta. Thần Vương đại nhân, ta đã thắng rồi. Chân ngươi đã gãy, cho dù nối lại được, công lực cũng khó mà tăng tiến. Đông Tây Nam Bắc tứ đại chiến khu, ngươi không thể đến nữa. Đại nhân, ta vẫn có thể tiếp tục chiến đấu. Có một nhiệm vụ càng quan trọng hơn, tương đối thích hợp, xin Thần Vương chỉ thị. Đến Long Thị, thống nhất Hắc đạo Long Thị. Thiên Long nhất định không phụ lòng. Thần Vương giao phó. Hãy nhớ, mọi thứ ở Chiến Thần Cốc đều là tuyệt mật, bao gồm cả thân phận của ta. Vâng. Quỳ xuống. Khiến ngài kinh hãi rồi. Hắn đang nói ai vậy? Chắc là đang nói người đấy. Không phải, ta với Thiên Phương. Không sao, dù sao ta cũng không bị thương gì. Không cần hành đại lễ như vậy. Lão đại, bọn chúng là cái thá gì mà cũng xứng để ngài hạ mình như vậy? Ngươi là đồ hỗn láo, đắc tội với quý nhân. Ngươi muốn hại ta sao? Người đâu? Đem về xử theo bang quy. Chuyện này đều là do tên này gây ra. Tiểu mẫu nhất định sẽ chuẩn bị hậu lễ tới tạ lỗi với quý nhân. Cáo từ. May nhờ có Cửu Thiên Long nể mặt muội muội Duyệt Nhi, nếu không thì hôm nay thật sự khó mà giải quyết được. E rằng là nể mặt hắn ta đấy. Đừng động. Bây giờ nói ngươi là ân nhân cứu mạng của ta, lần này không thể phản bác được rồi chứ. Ngươi một mình ở bên ngoài quá nguy hiểm, mau quay về đi. Ngươi không sợ ta một mình quay về lại gặp thích khách sao? Vậy thì ta để hộ vệ Vân gia đưa ngươi. Ta thấy Hoa Quốc này cũng chỉ có ngươi mới có thể bảo vệ được ta. Ta muốn ngươi làm hộ vệ của ta, hay cho tên phế vật giữa ban ngày ban mặt vậy mà dám cùng nữ nhân khác lén lút vụng trộm ở Vân gia. Vân Tuyết tỷ tỷ, không phải như tỷ tỷ nghĩ đâu. Ta thấy rõ mười mươi. Muội còn muốn chối cãi sao? Kim Duyệt Nhi, dù sao muội cũng là công chúa nước người, tỷ muội kết nghĩa của Lộ Lộ, sao có thể làm ra loại chuyện đê tiện này? Lộ Lộ, mau lại xem này, tên phế vật này đang lén lút tư thông sau lưng ngươi kìa. Mạc Thiên Phương, ta vừa mới cầu xin phụ thân cho ngươi
Ngươi thật sự quá khiến ta thất vọng rồi. Vân Lộ tỷ tỷ không phải như tỷ nghĩ đâu. Vừa rồi hắn đã cứu ta, cứu muội, rồi muội liền lấy thân báo đáp sao? Sao nào? Hai người đang diễn kịch tình cảm sao? Hơn nữa, đây là Vân gia, còn có thể có người hãm hại muội sao? Vị công chúa này không được rồi. Không phải đâu, vừa rồi thật sự có hai thích khách muốn lấy mạng ta, là hắn đã cứu ta. Cứu ta? Thích khách nào? Muội gọi ra cho ta xem nào. Mạc Thiên Phương, ngươi thật có bản lĩnh. Ở Vân gia chúng ta, làm con rể còn chưa đủ, sao lại muốn chạy sang nước người làm rể sao? Kim Duyệt Nhi, ta thật không biết, muội nhìn chúng tên phế vật này ở điểm nào nữa. Ta, Duyệt Nhi muội muội, xem như trước kia muội đã từng giúp ta. Ta không muốn so đo với muội, phiền muội rời khỏi Vân gia. Sau này tỉ muội chúng ta ân đoạn nghĩa tuyệt. Thiên Phương, ngươi nói một câu đi chứ. Ngươi đường đường là công chúa điện hạ, lời nói ra, bọn họ cũng không tin. Ta chỉ là kẻ ở rể, bọn họ sẽ tin sao? Chỉ có kẻ đầu óc dâm ô mới có thể nghĩ người khác bẩn thỉu như vậy. Biểu tỷ, nếu loại người này cũng có thể đảm nhiệm chức vụ quan trọng trong gia tộc chúng ta, người đại diện này, ta e rằng không thể làm cho các ngươi được. Nếu hắn mang đến tai họa cho Vân gia, chẳng phải là hủy hoại con đường diễn xuất của ta sao? Hắn chỉ là một phế vật, ăn không ngồi rồi thôi mà, không thể nào gây hại cho xí nghiệp chúng ta được. Uyển Uyển, muội yên tâm đi, chúng ta đi thôi. Buổi họp báo sắp bắt đầu rồi, mời. Ta đã nói cho ngươi, nửa năm ta sẽ nói được làm được. Ngươi hãy nhớ kỹ, trong nửa năm này, ngươi vẫn là rể của Vân gia, hãy giữ bổn phận của mình. Vân Lộ, Vân Lộ tỷ tỷ, Vân Lộ tỷ tỷ, tỷ nghe ta giải thích. Thần vương đại nhân, ngài hà tất phải chịu uất ức này? Trước khi sóng gió ở Long Thị lắng xuống, ta vẫn phải dùng thân phận con rể Vân gia làm vỏ bọc. Chuyện ta bảo ngươi điều tra thế nào rồi? Đang điều tra, bất kể là nhằm vào Mạc gia hay là nhằm vào Vân gia, đều phải ngỏm. Chủ thiếu, Kiều Thiên Long đã ra tay rồi. Tôi cũng hết cách đối phó với Vân gia rồi. Nếu ta có thể cho ngươi thay thế Kiều Thiên Long thì sao? Nhưng Kiều Thiên Long võ nghệ cao cường, sánh ngang với tứ đại chiến thần Hoa Quốc, ta cũng không đánh lại hắn. Võ nghệ cao cường thì có tác dụng gì? So được với ta sao? Thúc thúc ta là thị trưởng. Chủ thiếu, tôi nguyện ý vì ngài làm nề tớ. Không ngờ Vân gia này cũng khá thông minh đấy, đem minh tinh đang nổi của nhà mình ra làm người đại diện, hòng cứu vãn ảnh hưởng của sự việc lần này. Ý của chủ thiếu là ta phải khiến cho việc làm người đại diện lần này trở thành cơn ác mộng của Vân gia. Tiểu đệ hiểu rồi, tiểu đệ sẽ đi làm ngay. Mạc Thiên Phương, ta muốn người tận mắt chứng kiến mọi thứ bên cạnh ngươi đều dần dần bị hủy hoại trong tay ta. Chỉ vài tiếng nữa thôi, cả thế giới sẽ được thấy Vân gia, Vân Uyển Uyển đích thân đóng phim điện ảnh tình yêu. Ta tin chắc chắn sẽ còn nổi hơn cả phim xuất xứ từ đảo quốc. Vân gia các ngươi đúng là có một đại minh tinh rồi. Uyển Uyển không chỉ là người đại diện của Vân gia chúng ta, mà còn là bộ mặt của Vân gia chúng ta. Nếu con bé xảy ra chuyện này, Vân gia chúng ta sau này còn mặt mũi nào ra ngoài gặp người ta nữa? Bất kể là hắc đạo hay bạch đạo, chỉ cần cứu được Uyển Uyển là được. Đúng rồi, Duyệt Nhi công chúa, cô có thể cầu xin Kiều Thiên Long giúp chúng ta không? Vân bá phụ, thật ra trước đó ta hoàn toàn không quen biết Kiều Thiên Long gì đó. Hơn nữa ta cũng không có cách liên lạc với hắn. Tôi cũng không có. Duyệt Nhi công chúa, lần trước là ta sai, là ta mù quáng, ta mới nói bậy. Xin cô cứu Vân gia chúng ta. Tôi nói đều là thật. Duyệt Nhi muội muội, ngươi thật sự thích Thiên Phương, ta có thể nhường hắn cho ngươi. Trong mắt ngươi, ta chỉ là món hàng hóa nhường qua nhường lại. Thiên Phương vì Vân gia, vì ta, ngươi cũng không muốn hy sinh một chút sao? Lộ Lộ, ngươi đừng cầu xin hắn, chúng ta tự đi cứu.
Thần vương đại nhân, cha được La Chí Thông vừa phái người bắt cóc Vân Uyển Uyển. Biết rồi, chuyện này ta sẽ xử lý. Tất cả các ngươi đều ở đây không được nhúc nhích, đừng có ra ngoài gây thêm rối. Xảy ra bất cứ vấn đề gì, hậu quả tự gánh. Các ngươi cho ta uống cái gì? Uống cái gì? Đương nhiên là rượu mạnh nhất. Kiều Thiên Long, sao lại thả tên khốn nạn này ra? Lại là tên nhãi danh ở rể khốn nạn này. Hạo Thiên Thần Vương mới có thể tu luyện Ngự Long Kình, cũng coi như có chút kiến thức. Ta ghét nhất kẻ dùng việc làm nhục phụ nữ để đạt được mục đích của mình. Tha mạng. Thần Vương đại nhân, Vân Lộ mang người đến rồi. Việc làm thế nào rồi? Chuyện gì vậy? Nhanh tìm định vị điện thoại của Uyển Uyển ở ngay đây. Vân Lộ, người ở đây. Chu công tử, sao ngươi lại ở đây? Ta vừa đi ngang qua đây, thấy tên La Chí Thông này định giở trò đồi bại với Vân Uyển Uyển tiểu thư, liền xông vào đánh ngã La Chí Thông, mới cứu được Vân Uyển Uyển tiểu thư. Uyển Uyển, muội sao rồi? Uyển Uyển, cô ta không sao, cô ta chỉ trúng mê dược của La Chí Thông, hôn mê bất tỉnh. May nhờ có Chu công tử ở đây, nếu không Uyển Uyển nhà chúng ta hẳn là danh tiết khó giữ. Tên nhãi danh đó, hắn không phải nói muốn đến cứu Uyển Uyển sao? Đã biết ngay, hắn chỉ nói khoác mà thôi. Ý người là Mạc Thiên Phương cũng đến. Đừng nhắc đến tên nhãi danh đó. Hắn suốt ngày chỉ biết nói khoác ba hoa, gây chuyện khắp nơi, đến lúc nguy cấp lại biến mất tăm. Tỷ, đừng nói nữa, đưa Uyển Uyển về nhà trước đã, cha đang đợi ở nhà đấy. May mà ta xông vào sớm, nếu không Vân Uyển Uyển tiểu thư e rằng không giữ được trong sạch. Chu Tử Hưng, ta thấy hiếu kỳ là sao ngươi biết Vân Uyển Uyển bị bắt cóc? Hay nói là vụ bắt cóc này là do ngươi sai khiến? Ta thấy cái đầu danh con nhà ngươi là đang ghen tị với Chu công tử rồi. Chu công tử là ai vậy? Ở Long thị này là một trong những người quyền quý nhất, có gió thổi cỏ lay gì mà hắn ta không biết chứ? Từ sau khi hôn lễ của ta bị Mạc thiếu phá hỏng, ta vẫn luôn chú ý đến Vân Lộ, chú ý đến Vân gia. Vì vậy ta mới là người đầu tiên biết được chuyện này. Kể cả chuyện ở khách sạn lần trước cũng là ta âm thầm báo cho Kiều Thiên Long đến cứu nguy, còn dặn dò hắn không được nói ra tên ta. Cũng may không gây ra tổn thất quá lớn cho Vân gia. Thì ra vị quý nhân mà Kiều Thiên Long nhắc đến là muội muội ta. Vậy là khớp rồi. May mà Chu công tử đã nói ra, nếu không chúng ta đã bị vài kẻ nào đó che mắt rồi. Hai người thấy có đúng không? Ta đã nói rồi, ta không quen biết Kiều Thiên Long, là các người cứ không tin. Mạc Thiên Phương, ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Còn không mau xin lỗi Chu công tử. Ta dựa vào đâu mà phải xin lỗi hắn? Cứ dựa vào việc trước đây ngươi đã đắc tội với Chu công tử, cứ dựa vào việc Chu công tử không chấp nhận chuyện cũ, còn đến giúp đỡ Vân gia. Ngươi là con rể Vân gia, chẳng lẽ không nên xin lỗi Chu công tử sao? Thiên Phương, xin lỗi Chu công tử đi. Hắn ta không xứng. Bá phụ không cần ép Mạc thiếu đâu. Ta nhớ năm đó Mạc thiếu cũng coi như là nhân vật số 1 ở Long thị đấy. Năm đó hắn còn tranh với ta danh hiệu thiếu gia số 1 Long thị nữa kia. Hắn ta, ngươi nhìn hắn xem, cái dáng vẻ đồ bỏ đi này, việc gì cũng làm không nên hồn, suốt ngày khoác lác ba hoa, suýt chút nữa hại Vân gia. Đúng là đồ bỏ đi hết chỗ nói. Ngươi nhìn bộ dạng hắn bây giờ xem. Ta thật sự lo lắng cho hạnh phúc tương lai của muội muội. Bá phụ,
Nếu ngài không chê, ta hy vọng ngài hủy hôn ước của hắn và Vân Lộ, gả Vân Lộ cho ta. Thế nào? Chuyện này, lần đó chiến thần Chu Tước đại nhân có mặt, không cho Vân gia hủy hôn ước. Chỉ cần Vân Lộ đồng ý thì chiến thần làm sao? Cô ta chẳng lẽ còn có thể ngăn cản được sao? Trai gái kết hôn, hai tình tương duyệt, không được sao? Phải không? Nhưng mà ta đã đồng ý cho hắn nửa năm thời gian rồi. Ngươi xem, cái dạng phế vật này. Đừng nói nửa năm, cho dù ngươi cho hắn 10 năm, hắn cũng không bằng một ngón chân của Chu công tử. Ngươi cười cái gì hả phế vật? Ta nói không đúng sao? Ta cười các ngươi đúng là đem đá trong hầm phân coi như bảo bối. Chu Tử Hưng, ngươi nói ngươi cứu được Vân Uyển Uyển, vậy ta hỏi ngươi, thẻ nhớ trong camera đi đâu rồi? Còn nữa, ngươi nói ngươi gọi được Kiều Thiên Long, vậy ngươi gọi lại lần nữa thử xem. Mạc Thiên Phương, sao ngươi lại bất kham như vậy? Cái thẻ đó chính là ký ức đau khổ của Vân Uyển Uyển tiểu thư, ta còn có thể giữ lại sao? Ta chắc chắn đã hủy nó rồi. Còn việc gọi điện cho Kiều Thiên Long, ngươi tưởng hắn là du côn đầu đường xó chợ sao? Nói đến là đến sao? Chu công tử, ngươi đừng giận nha. Tên phế vật này chưa từng thấy việc đời. Mạc Thiên Phương, ngươi cút ra ngoài cho ta. Hôm nay bữa tiệc này không chào đón ngươi. Tỷ Thiên Phương dù sao vẫn là vị hôn phu của ta, còn có người ngoài ở đây, nể mặt ta chút đi. Người ngoài? Chu công tử nào phải người ngoài gì? Ta thấy ở đây cũng chỉ có tên phế vật ở rể này mới là người ngoài. Vân Tuyết tỷ tỷ, sao tỷ lại nói Thiên Phương như vậy? Hắn cũng đâu làm gì sai chứ. Hắn đúng là không làm gì sai, nhưng điều đáng ghét của hắn là bản thân chẳng có bản lĩnh gì, lại cứ thích khoác lác, giả vờ làm việc, khiến Vân gia suýt nữa vạn kiếp bất phục. Lộ Lộ, ta mặc kệ ngươi. Nghĩ thế nào? Lần này ngươi nhất định phải hủy hôn ước với Mạc gia. Nếu thị trưởng đại nhân trách tội xuống thì ngươi sẽ tự mình gánh chịu. Mạc Thiên Phương, ngươi cứ đứng nhìn Vân gia vì tên phế vật ngươi mà xảy ra bất hòa gia tộc sao? 1 tháng, cho ta 1 tháng. Nếu không thể khiến các ngươi trầm trồ khen ngợi thì ta sẽ tự rời khỏi Vân gia, rời khỏi Vân Lộ. Được, ta thay Vân Lộ làm chủ. Chỉ 1 tháng thôi, ta không tin tên phế vật này có thể trong 1 tháng từ con cá trạch biến thành Thiên Long. Được, vậy thì cứ chờ xem. Nhóc con đáng ghét, cuối cùng cũng đi rồi. Lại đây, chúng ta cùng uống một ly. Mừng Chu công tử sắp sửa trở thành em rể của ta. Điều tra ra chưa? Rốt cuộc là ai phá hỏng chuyện tốt của ta? Đã kiểm tra camera giám sát là Mạc Thiên Phương. Quả nhiên là hắn. Tên khốn kiếp này, sao chỗ nào cũng có hắn vậy? Không đúng, là Chí Thông. Tuy không bằng Kiều Thiên Long, nhưng hắn dù sao cũng là một chiến tướng cấp 2, làm sao có thể bị Mạc Thiên Phương hại? Ta đã điều tra hành tung của Mạc Thiên Phương 5 năm qua, kết quả không thu hoạch được gì. Hắn giống như đột nhiên biến mất, rồi lại đột ngột xuất hiện. Hắn rõ ràng đã cứu Vân Uyển Uyển, nhưng lại không hề phô trương. Nhất định là đang che giấu điều gì đó. Hổ nằm bên cạnh, ta ăn không ngon ngủ không yên. Phải nghĩ mọi cách làm rõ thực lực thật sự của hắn. Đã hiểu. Mạc Thiên Phương, ngươi sớm muộn gì cũng sẽ ngỏm trong tay ta. Tìm ta có việc gì? Ngươi đừng tưởng ta không biết là ngươi. Ta không hiểu ngươi đang nói gì. Hôm đó là ngươi đã cứu ta phải không? Ta chỉ là một tên phế vật, chẳng phải đều nói là Chu đại cứu ra sao? Ta ở trong giới giải trí cũng không phải 1 ngày 2 ngày. Chu Tử Hưng là loại người gì, ta chẳng lẽ còn không rõ sao? Hắn chẳng qua chỉ là dựa vào địa vị của thúc thúc hắn mà được người ta nâng lên trời. Hôm đó ta chỉ là trúng thuốc kích dục, chứ không phải là không có ý thức.
Nói đi, ngươi giấu cái thẻ đó ở đâu? Vứt rồi. Ta mới không tin. Nếu ngươi muốn dựa vào đoạn video trong thẻ đó để uy hiếp ta, ta không phải Vân Tuyết Vân Lộ, là đại tiểu thư dựa vào Vân gia mà lớn lên. Mỗi một bước của ta đều là ta tự mình phấn đấu trong cái giới này mà có được. Ngươi rốt cuộc muốn gì? Muốn tiền hay muốn ta? Ta không có hứng thú với ngươi. Mạc gia đã xong rồi. Ngươi liều mạng liếm miệng thối của Vân Lộ, chẳng phải là muốn dựa vào Vân gia để lật mình sao? Ta đã nói rồi, chỉ cần có ta ở đây, Mạc gia sớm muộn gì cũng sẽ trở lại là đệ nhất thế gia Long Thị. Chuyện của Mạc gia ta không quan tâm. Ta chỉ biết lợi ích đổi lợi ích. Ngươi đưa thẻ cho ta, ta giao bản thân ta cho ngươi. Không sợ ta chơi chán ngươi rồi, lật mặt không nhận người sao? Ta nghĩ ngươi không phải loại người như vậy, cho nên ta muốn đánh cược một phen. Kẻ đánh cược với ta cuối cùng đều thua sạch, không còn một mảnh. Vậy để không thua sạch, không còn một mảnh, ta đành phải. Sao nào? Ở rể giết rồi, không dám nữa rồi sao? Hay là ngươi căn bản không phải nam nhân? Đừng bao giờ dùng thủ đoạn của nữ nhân các ngươi để khiêu chiến giới hạn của nam nhân. Ngươi đừng giận, ta vừa rồi chỉ thử xem sao thôi. Ngươi có bệnh sao? Lấy chuyện này ra thử một nam nhân. Ta đã nói ta thích đánh cược rồi mà. Đó không phải ta thắng cược rồi sao? Thôi được rồi, mau lại đây ngồi đi. Ta đi rót trà cho ngươi. Không cần đâu. Ngươi cứu ta, lại không có mưu đồ khác với ta, cho nên ta quyết định làm nô lệ của ngươi. Điên rồi sao? Có thể dễ dàng hại nhị đương gia Thanh Long hội, trực tiếp đối đầu cháu ruột thị thủ đại nhân. Nhất định là nam nhân lợi hại nhất thiên hạ này. Ta tâm cam tình nguyện. Chủ nhân, ta xoa bóp chân cho ngươi nhé. Ngươi tiếp cận ta như vậy rốt cuộc có mục đích gì? Chủ nhân, ngươi đừng khóc nữa. Bên ngoài nhiều người nhìn lắm. Chuyện ra ngoài thì đối với danh tiếng của ngươi không tốt đâu. Chỉ cần chủ nhân đồng ý để Uyển Uyển hầu hạ, danh tiếng gì đó hay không danh tiếng gì đó, Uyển Uyển đều không để tâm. Uyển Uyển chỉ muốn chủ nhân vui vẻ là được rồi. Ngươi còn như vậy nữa, ta đánh thật đấy. Ngươi, chủ nhân muốn đánh chỗ nào? Nếu đánh Uyển Uyển có thể khiến chủ nhân vui vẻ, vậy chủ nhân cứ đánh Uyển Uyển thêm cái nữa đi. Ngươi, chủ nhân, nhưng ngươi nhớ kỹ, chuyện của ta đừng nói cho ai biết. Nếu không, ta thật sự sẽ một chưởng đánh ngỏng ngươi. Uyển Uyển hiểu rồi. Uyển Uyển nhất định sẽ giúp chủ nhân giữ bí mật. Ta còn có việc đi trước đây. Nhưng nếu Uyển Uyển nhớ chủ nhân thì làm sao bây giờ? Giờ đã không nghe lời rồi. Uyển Uyển nghe lời mà. Người rốt cuộc có phải Hạo Thiên Thần Vương hay không? Mau nghĩ cách đi chứ. Các người không phải đã đuổi ta ra khỏi Mạc gia rồi sao? Giờ còn mặt mũi đến cầu xin ta. Thiên Phương, đó là sản nghiệp của Mạc gia chúng ta, ngươi không thể không quản được. Lão công Tề Tả Long của ngươi không phải rất lợi hại sao? Chủ tử của hắn là Chu Tử Hưng đó, sao không đi cầu xin hắn? Thiên Tình tỷ đã ly hôn với Tề Tả Long rồi, ngươi không biết sao? Ngươi còn mặt mũi nào mà tự xưng là đại thiếu gia Mạc gia nữa chứ? Tề Tả Long đã đem toàn bộ tài sản của Mạc gia chuyển hết sang danh nghĩa của Tề gia rồi. Mạc gia hiện giờ ở Long Thị còn chẳng bằng tên quét rác. Thiên Tình tỷ, tỷ đừng cầu xin hắn. Hắn bây giờ gặp Chu công tử cứ như chuột gặp mèo. Mạc Thiên Phương, ngươi quên rồi sao? Hồi nhỏ ai chạy trước chạy sau chăm sóc ngươi hả?
Ngươi nói ta đuổi ngươi ra khỏi Mạc gia, đó là bởi vì ngươi đắc tội với Chu công tử, nên ta mới bất đắc dĩ làm vậy. Tuy bây giờ ngươi trắng tay rồi, nhưng Mạc gia, kết quả ngươi không biết trời cao đất dày. Ngươi đắc tội Chu công tử. Chu công tử là người ngươi có thể đắc tội nổi sao? Tỷ phu ngươi chắc chắn là sợ ngươi liên lụy đến hắn, nên mới phủi sạch quan hệ với ta. Phủi sạch quan hệ cũng không đến mức đem toàn bộ tài sản chuyển sang danh nghĩa của hắn chứ. Vậy ngươi đi cầu xin Chu công tử đi, biết đâu Chu công tử động lòng trắc ẩn sẽ cho tỷ phu ngươi trả lại toàn bộ sản nghiệp của Mạc gia. Tỷ Mạc Thiên Phương sẽ không cầu xin bất kỳ ai. Mạc Thiên Phương, nếu Mạc gia sụp đổ, ngươi chính là tội nhân. Ngươi còn mặt mũi nào mà đi gặp tổ tiên Mạc gia? Cái thắt này nể tình hồi nhỏ, ta không so đo với ngươi. Nếu còn lần sau, đừng trách ta không khách khí. Mạc Thiên Phương, ta cứ tưởng ngươi chỉ là vô dụng, chỉ là thích khoác lác, không ngờ ngươi lại lạnh lùng đến vậy. Vân Lộ ta thật là mù quáng, lại khổ sở chờ đợi ngươi 5 năm trời. Ta đã nói với ngươi rồi, Chu công tử mới là người xứng với ngươi. Tên vô dụng này còn chẳng xứng đánh giày cho Chu công tử. Thiên Tình, Chu công tử hiện giờ đang theo đuổi Lộ Lộ. Tôi và Lộ Lộ sẽ đi cầu xin cho ngươi, cứ để tên vô dụng này được hưởng thụ 1 tháng cuộc sống ở rể cuối cùng ở Vân gia. Được rồi, chúng ta mau đi thôi, để đệ đệ ta đỡ khổ. Khoan đã, bọn chúng còn bắt cóc người. Tỷ phu, tỷ phu, tha cho ta đi, tôi thật sự không còn tiền nữa. Ngươi gọi bậy cái gì thế? Ta đâu còn là tỷ phu ngươi nữa. Mạc gia các ngươi đắc tội với Chu công tử, ai còn dám dính dáng đến nhà các người nữa? Có dính líu gì nữa chứ? Kẻ đắc tội với Chu công tử là Mạc Thiên Phương, không phải ta và chị ta. Bớt nói nhảm đi, ngoan ngoãn ở yên đó, đợi chị ngươi mang tiền đến chuộc ngươi. Thả hắn ra. Ta nói sao lại xui xẻo thế này? Thì ra là cái tên Mạc gia phế vật này ở đây. Họ Tề, ta thật sự mù mắt rồi, mới tin tưởng ngươi. Con khốn nhà ngươi lại nhảy cái gì thế? Em trai ngươi đánh bạc thua anh em dưới trướng ta 20 triệu. Đây là giấy nợ, ngươi đưa tiền cho ta, ta đưa cho ngươi. Chị là bọn họ giăng bẫy, bọn họ dụ dỗ ta mới đánh bạc. Giấy trắng mực đen. Tùy các ngươi muốn nói sao thì nói, tài sản của Mạc gia đều bị ngươi chuyển hết đi rồi, ta lấy đâu ra tiền nữa? Tài sản Mạc gia, ngươi còn mặt mũi mà nói. 5 năm trước lúc tên phế vật này biến mất, đều là nhờ Tề mỗ ta gồng gánh. Mạc gia các ngươi mới sống lài lát đến bây giờ. Ta chỉ lấy lại những gì thuộc về ta. Muốn trách thì hãy trách tên vô dụng này. Tề Tạ Long, thả hắn ra, có bản lĩnh thì nhắm vào ta. Ta sợ quá đi mất. Ta nói cho người biết, đây là địa bàn của Bắc vực chiến thần. Ngay cả Thanh Long hội, Kiều Thiên Long cũng không dám gây sự. Các người thật sự hết thuốc chữa rồi. Đây là sản nghiệp của Tôn Cao Dương. Câm miệng. Dám trực xưng đại danh của Bắc vực chiến thần, chỉ cần điều này thôi, ta sẽ diệt ngươi. Đây là quản gia của Bắc vực chiến thần, hắn không dễ chọc đâu. Quản gia tiên sinh, hắn vừa mới về Long Thị không lâu, còn chưa biết quy củ. Ngài đừng để ý đến hắn. Thiên Phương, mau xin lỗi quản gia tiên sinh, hắn không xứng. Thằng nhãi danh, ta thấy ngươi là không muốn sống mà bước ra khỏi đây nữa rồi. Quản gia bớt giận, có thể cho tiểu nhân chút thời gian xử lý chút việc nhỏ được không? Cho ngươi nửa tiếng, ngươi chạy đi đâu ta cũng sẽ bắt ngươi về. Ta đã nói rồi, tên phế vật này làm nên chuyện gì, chỉ giỏi phá hoại, mà các ngươi lại không tin. Tề thiếu, ngươi cũng biết Vân gia chúng ta và Mạc gia giao tình thâm hậu. Hơn nữa, hiện tại Chu thiếu đang theo đuổi muội muội Vân Lộ. Hay là ngươi nể mặt Chu thiếu, tha cho Thiên Tình tỷ, hai người bọn họ đi. Thể diện của Vân Lộ tiểu thư ta nhất định phải giữ, nhưng hắn, tên phế vật này, bắt buộc phải trôi qua háng của ta. Tề thiếu, hắn hiện tại dù sao cũng đã có hôn ước với ta rồi. Ngươi như vậy có phải quá đáng lắm rồi không? Vị tiểu thư này,
Nếu cô muốn chui thì cô cũng có thể chui mà. Thiên Phương, vì đường đệ của ngươi thì ngươi hãy chịu chút thiệt thòi đi. Mạc Thiên Phương, ngươi còn là đàn ông không vậy? Đến lúc ngươi phải thể hiện rồi. Chẳng lẽ ngươi muốn làm rùa rụt cổ sao? Thiên Phương ca, ta không muốn đến miền Bắc, ngươi cứu ta với. Vừa rồi chẳng phải còn gọi ta là ở rể, rồi lại gọi ta là tên phế vật hay sao? Bây giờ sao lại từng người một cầu xin ta thế này? Đầu óc của các ngươi chứa cái gì vậy hả? Thiên Phương, Vân gia chúng ta nhất thời cũng không lấy ra được 20 triệu. Hay là ngươi? Tính kiên nhẫn của ta có hạn. Các người bàn bạc xong chưa? Được, ta chui. Dừng tay. Quản gia tới rồi. Có kẻ dám phá địa bàn của Bắc vực chiến thần. Tên nhóc nhà ngươi chán sống. Dừng tay. 20 triệu này ta thay Mạc ra trả. Kim Duyệt Nhi, đây là Hoa Quốc, không đến lượt ngươi xen vào. Chẳng phải chỉ là 20 triệu thôi sao? Ta thay Mạc ra trả. Quản gia đại nhân, 20 triệu này là chuyện nhỏ, ta bị đánh cũng là chuyện nhỏ. Nhưng tên nhóc này không tuân theo quy tắc của Bắc vực chiến thần thì đáng mất mạng. Ngài nhất định không được tha thứ cho hắn. Ta làm gì còn cần các ngươi dạy bảo sao? Cút cho ta. Tên nhóc, ở lại chịu tội đi. Này, ta là công chúa đấy. Chẳng lẽ chút thể diện này cũng không có sao? Ngươi muốn lấy mạng hắn thì hãy lấy mạng ta trước đi. Đồ đàn ông, dựa hơi đàn bà. Thì ra cái thể thống gì? Bắc vực khi nào lại ngông cuồng như vậy? Ngay cả một con cờ hó dưới trướng cũng thấy người là cắn. Ngươi Hoàng phủ khác, Bắc vực chiến thần khi nào cho phép ngươi tùy tiện sát hại thường dân? Ngài là... Không biết chủ tước đại nhân giã lâm tiếp đón không chu đáo. Ta có việc muốn dặn dò ngươi. Những người không phận sự, mau cút đi. Quản gia đại nhân, tên nhóc này làm tổn hại uy danh của Bắc vực chiến thần đấy. Ngài không quản sao? Lúc ta nói chuyện lại có kẻ xen mồm. Kiếm thấy thật. Lắm lời làm chi? Cút nhanh đi. Đi. Vị tiểu tỷ tỷ này ngầu quá. Ngươi cũng cút cho ta. Ta... Thuộc hạ đã sắp xếp cho Hoàng phủ các một đống nhiệm vụ lộn xộn. Nghĩ rằng hắn ta không có thời gian gây phiền phức cho thần vương đại nhân. Tình hình Long thị gần đây phức tạp, để Bắc vực qua dọn dẹp một chút. Dạ.